Ở cuối tập 26, sau khi đi tới ngoại viện và chứng kiến nhị ca của mình phải nằm trên giường vì hôn mê, Tiêu Viêm đã rất kinh hãi. Lúc này đây, hai mắt anh ấy đã rưng rưng lên những giọt lệ. Thế nhưng, bệnh tình của anh trai lại khá nặng, bởi vậy Tiêu Viêm vẫn phải cố gắng đè ép cơn giận trong lòng và chữa trị cho huynh ấy. Mặc dù Tiêu Viêm đang rất bực tức, thế nhưng theo như tình hình hiện tại, muốn biết chuyện này, cách duy nhất phải chờ nhị ca mau chóng hồi phục lại mà thôi. Và rốt cuộc, sau một thời gian hôn mê, Tiêu Lệ cũng dần tỉnh táo lại. Nắm tay Tiêu Viêm, anh ấy chậm rãi bắt đầu kể lại sự tình ít ngày trước. Theo như lời huynh ấy, nguyên nhân khiến mình bị trọng thương cũng bởi ít ngày trước. Vào đêm bữa tiệc hàng tháng của mặt thiết dòng binh đoàn diễn ra, một đám người bịt mặt đã tới, bọn họ phóng hỏa, sau đó bắt đầu kích sát người tại đây. Hơn nữa, người đến tấn công thực lực rất mạnh. Bởi vậy, huynh đệ trong dòng binh đoàn cũng tử thương gần hết. Tộc nhân của Tiêu gia mặc dù có vài vị trưởng lão liều mạng bảo vệ, vì vậy tổn thất cũng không nhỏ. Còn một điều cực kỳ quan trọng, tuy đám người kia bịt mặt, thế nhưng loại công pháp đặc biệt sinh ra kiếm pháp của Vân Lam Tông chắc chắn không thể sai được. Bởi vậy, lần này phá hủy đi Tiêu gia chính là bọn chúng. Nghe tới đây, Tiêu Viêm đã không còn chịu được nữa, một cỗ kình phong trên người lúc này cũng đã bạo nộ. Mang theo lửa giận trong lòng, Tiêu Viêm lập tức động thân định quay trở về Vân Lam Tông, quyết sống mái với đám người kia một phen. Thế nhưng, ngay khi Tiêu Viêm định đi ra thì tất cả mọi người trong căn phòng kia đều ngăn cản anh ấy lại. Điều này cũng bởi nếu như với thực lực của anh ấy hiện tại, quay trở lại Vân Lam Tông, chẳng những thù này không thể trả, tính mạng còn có thể mất bất cứ lúc nào. Hơn nữa, cơ hồ lần tấn công này không chỉ có Vân Lam Tông, theo như Tiêu Lệ, trận chiến này anh ấy còn cơ hồ cảm nhận được có một thế lực khác nữa nhúng tay vào. Vũ khí của bọn chúng là một loại thiết xích màu đen, cứ mỗi lần có một tiếng xích xé gió vang lên là có một tộc nhân ngã xuống. Nghe vậy, Tiêu Viêm giật mình, anh ấy chợt nhớ lại cảnh tượng mình gặp lúc trước. Thật không thể ngờ, đám người này lại chính là người của Hồn Điện. Thế nhưng, tại sao Hồn Điện lại cùng Vân Lam Tông tấn công Tiêu gia? Đây chính là mối nghi hoặc lớn nhất. Và sau một hồi suy nghĩ, rốt cuộc, lời nói của Tiêu Lệ cũng cho mọi người một đáp án. Đó là, trước khi qua đời, những vị trưởng lão trong tộc đã nhắn nhủ tới anh ấy, nhắc Tiêu Viêm phải bảo vệ cho bằng được Ngọc Thạch Gia Bảo, tuyệt đối không thể rơi vào tay ngoại nhân. Nghe xong, Tiêu Viêm rốt cuộc cũng hiểu tận cùng chuyện này là gì. Thì ra, nguyên nhân đám người này tới lại chính là vì miếng ngọc đà xá cổ đế ở trong tay mình. Tuy nhiên, theo như Tiêu Lệ kể lại, khi hai thế lực kia tấn công Tiêu gia, rất may ở phương xa đột nhiên có viện binh xuất hiện, và sau khi đẩy lùi đám người kia, những người này mới tiết lộ họ chính là người của Mễ Đặc Nhĩ gia tộc. Hơn nữa, người chỉ huy bọn họ chính là Hải Ba Đông, người đã đi cùng Tiêu Viêm ngày trước, và cũng nhờ có ông ấy, đại ca mới giữ được mạng của mình. Ở bên cạnh, nghe những lời này, Tiêu Viêm thật phần cảm kích, Hải lão không ít lần giúp đỡ chính mình, phần thân tình này sau này nhất định sẽ trả lại gấp nhiều lần. Cuối cùng, sau một hồi nói chuyện, nắm chặt bàn tay Tiêu Lệ, trong thanh âm ẩn chứa cửu hận vô tận, Tiêu Viêm gần giọng nói: "Nhị ca, huyết thù này ta nhất định sẽ báo." Và đáp lại khí thế của em trai, Tiêu Lệ cũng lạnh lùng đáp: "Tất nhiên là phải báo thù, Vân Lam Tông đem Tiêu gia dồn đến mức đường cùng, nếu không lấy được mạng Vân Sơn lão cẩu, sao có thể trả lại công đạo cho các vị trưởng lão đây? Chỉ cần ba huynh đệ chúng ta còn sống, sẽ có một ngày chúng ta làm cho Vân Lam Tông gà bay chó chạy." Cuối cùng, nói xong mọi chuyện, Tiêu Viêm cũng liền rời đi để nhị ca mình nghỉ ngơi tĩnh dưỡng. Sang tới căn phòng khác, Tiêu Viêm cũng liền hỏi Huân Nhi về Hồn Điện, và rất nhanh, toàn bộ những điều nàng biết về bọn chúng cũng được nói ra. Nghe xong, Tiêu Viêm cũng hiểu, quả nhiên lần này bọn chúng tới cũng vì viên ngọc đá xá cổ đế ở trong tay mình. Mạnh mẽ đấm vào vách tường, Tiêu Viêm đem nước hận ngày càng khắc sâu. Cuối cùng, Huân Nhi phải an ủi rất nhiều, anh ấy mới dần bình tĩnh lại được. Thời gian trôi đi, hiện tại Tiêu Viêm vẫn chưa trở về nội viện, bởi vì trong lúc chữa thương cho nhị ca, anh ấy cũng liền giúp đỡ anh trai mình đột phá. Và dưới sự giúp đỡ của Tiêu Viêm, thực lực của Tiêu Lệ vì thế cũng tiến triển rất nhanh chóng. Thoáng chốc, anh ấy cũng liền đột phá đại đấu sư. Sau đó nhìn em trai mình, Tiêu Lệ cũng liền nói anh ấy sẽ đi tới Hắc Giác Vực, bởi vì chỉ có ở nơi đó mới thích hợp cho mình mà thôi. Cứ thế, Huân Nhi cùng Tiêu Lệ và Tiêu Viêm trò chuyện cùng nhau rất vui vẻ. Dường như mối hận thú kia đã được bọn họ áp chế lại rất nhiều. Thế nhưng, trước khi nhị ca rời đi, Tiêu Viêm cũng không quên đem rất nhiều đan dược và những đồ tốt cho huynh ấy để anh trai mình có thể an toàn và sống sót ở đó. Tới cuối cùng, giây phút chia ly cũng tới, nhắc nhở nhau vài chuyện quan trọng. Sau đó, chào từ biệt em trai mình, Tiêu Lệ cũng liền leo lên chiếc thuyền lớn kia và rời đi khỏi Già Nam học viện. Đến đây thì hết tập 27/5 Đấu Phá Thương Khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.